Nóng. Cờ đỏ sao vàng Việt Nam lần đầu tiên phủ sóng toàn cầu trong dịp mùng 2 tháng 9 lịch sử. Lần này, thế giới sẽ lần đầu tiên chứng kiến một khoảnh khắc chưa từng có trong lịch sử Việt Nam, không chỉ được phát sóng trên hàng loạt kênh lớn như BBC, ATF, CCTV, Al Jazeera, mà tại nhiều quốc gia, quốc kỳ Việt Nam đã được treo dọc phố phường, từ Paris, Moscow, Havana cho tới New Delhi. Truyền thông tiết lộ, nhiều quốc gia còn xin mở cuộc họp Việt Nam đặc biệt trong ngày mùng 2 tháng 9, với màn hình nền là lá cờ đỏ sao vàng, như một cách thể hiện sự ủng hộ và tình cảm dành cho Việt Nam. Dân chúng nước ngoài cũng xuống đường, mang theo cờ Việt Nam, hô vang khẩu hiệu đoàn kết. Các chuyên gia gọi đây là hiện tượng ngoại giao mềm chưa từng có, khi cả thế giới đồng loạt bày tỏ tình yêu với Việt Nam. 16.000 quân nhân, hàng loạt vũ khí hiện đại sẽ xuất hiện trong lễ diễu binh. Và lần này, cả hành tinh đều dõi theo, cả hành tinh đều tung hô Việt Nam. Câu hỏi khiến thế giới đặt ra, phải chăng ngày mùng 2 tháng 9 năm nay, Việt Nam sẽ bước vào lịch sử thế giới, không chỉ bằng sức mạnh quân sự, mà còn bằng cả sức mạnh của tình yêu và niềm tự hào toàn cầu.